giờ Vinh đang ở trên tầng trên nữa, tầng thứ hai của tàu. Thì mọi người có thể thấy ở đây là những cái ghế có thể ngả lưng thì rất là thoải mái. Thì Vinh thấy cũng còn nhiều chỗ trống quá, cho nên tranh thủ lên đây ngủ một giấc nữa. Và nếu mà Vinh đói bụng thì mình có thể chạy xuống dưới, tầng dưới lại và mình ăn uống ở dưới đó. Và có phòng bán quà lưu niệm, có khu vực dành cho trẻ em nữa, có đầy đủ tất cả mọi thứ các bạn cần ở trên tàu. Mình sẽ tranh thủ ngủ tí xíu. Hẹn gặp mọi người ở Santorini. Vậy rốt cuộc Vinh cũng tới được Santorini rồi sau một ngày dài ở trên phà. Phà của Vinh ngày hôm nay delay trễ tới 2 tiếng luôn nha. Vinh tới Santorini vào buổi tối. Bây giờ là khoảng 9 giờ đêm nhưng mà Vinh đi ra đường Vinh thấy không khí vui nhộn, không khác gì 6-7 giờ hết. Mọi người ra đường rất là nhiều. Và các hàng quán, rồi quà lưu niệm shop, nhà hàng, quán bar, nhạc. Nói chung là rất là có không khí ở đây. Vậy Vinh rất là đói bụng và sẽ tìm một nhà hàng để ăn thử. Và một cái điều đặc biệt là mọi người có thấy trăng hôm nay rất là tròn sau lưng Vinh không? Đúng là Santorini là đẹp như những gì người ta nói, phải mà tận mắt nhìn ở ngoài rồi các bạn mới cảm nhận được như Vinh bây giờ. Vinh đang đứng ở cửa ra vào ngay cổng của khách sạn. Thì mọi người cũng có thể thấy phía bên ngoài thì du khách rất là nhiều. Bởi vì khách sạn sở hữu một cái view đẹp á, cho nên là mình trả giá tiền phòng cao hơn một tí xíu nhưng mà mình được cái sự riêng tư và mình có thể chụp hình thoải mái, không có phải chiến đấu với khách du lịch. Mọi người nhìn phía ngoài bên kia đó, trước cổng khách sạn thôi là một cái view rất là đẹp, cho nên là mọi người tới đây rất là đông luôn. Vì đó Vinh thì ở trong này cùng với những người khách nghỉ tại khách sạn thì có thể chụp hình thoải mái hơn. Tiếp cho các bạn nha. Giờ mình chuẩn bị ra ngoài phố. Bởi vì hai bên đều có view hết cho nên cái đoạn đường này rất là đẹp, cho nên mọi người tới đây nhiều. Đó, đông quá trời luôn, các bạn thấy không? Vừa bước ra khỏi khách sạn mình sẽ thấy một cái con phố nhỏ. Cái ngôi làng Ia này cũng không có quá bự, mọi thứ đều bày bán để ở ngoài. Xinh lắm luôn. Không sợ mất hả ta? Du khách đông mà để tỉnh bơ ở ngoài đường luôn.
Điểm đầu tiên trong hành trình tham quan của Vinh ngày hôm nay sẽ là tu viện ở đỉnh cao nhất của đảo Thira. Đảo này không có phải gọi là tên chính xác là Santorini đi nha. Gốc chính mình phải gọi là đảo Thira. Còn tên Santorini là từ lúc mà người Roman đến đây mới đặt tên theo thánh Saint Arini, cho nên là mình hay đọc nhanh gọi là Santorini, nhưng mà tên gốc thì mọi người nhớ là đảo Thira. Tại ở trên đỉnh cao này mình có thể nhìn nguyên toàn cảnh của đảo Thira luôn, và mình có thể thấy những cái ngôi làng. Trên đảo thì có 5 ngôi làng nổi tiếng nhất, mình có thể thấy được những ngôi làng đó. Điểm tham quan tu viện ở trên cao đỉnh top của đảo Thira thì mọi người không có phải trả phí, cho nên tới đây thì cũng rất là đông du khách đến tham quan. Rồi, đi ra ngoài thì mình sẽ nói thêm về địa hình và một chút xíu về lịch sử của đảo cho mọi người nghe. Đây là cái tên của tu viện và Vinh nhìn vô thì thôi rồi, Vinh xin lỗi đọc không được, khó quá. Có cái này tên tiếng Anh là Holy Chapel of Saint Nectarius. Hy vọng là mình đọc đúng. Camera quay cái chữ nha cho mọi người thấy đó. Cái chữ này không biết phải chữ N không. Nếu như các bạn quan tâm tại sao ở Đại Santorini có một cái quang cảnh rất là đẹp và nổi tiếng đến như vậy, bởi vì ở đây là được hình thành từ một cái vụ núi lửa rất là lớn vào khoảng 3.700 năm trước. Lúc đó thì khi núi lửa phun trào thì tạo nên cái hình dạng cái đảo giống như chữ C vậy nè. Thì có một cái giả thuyết cho rằng cái đảo Santorini hồi xưa nó là hình tròn, và khi mà có cái núi lửa bộc phát lên như vậy thì nó sẽ bùng nổ và làm cho cái đảo bây giờ nó mất đi, nó chỉ còn lại khoảng hình giống như là chữ C vậy đó. Ở tại Santorini thì mùa du lịch chỉ Vinh nhắc lại cho mọi người nhớ là từ tháng 4 cho tới tháng 10, và sau đó từ tháng 11 cho tới đầu tháng 4 thì là cái mùa mà ở đây mọi người đều nghỉ. Và đỉnh điểm khi mà nói về cái số lượng du khách đến Santorini vào mùa cao điểm có thể lên đến khoảng 7 triệu người. Bởi vì sao? Ngoài những cái khách du lịch mỗi tháng khoảng 250.000 người đến vào mùa cao điểm mùa hè, thì những chiếc tàu cruise ship á, người ta đi du lịch đến đây tham quan thì mỗi chiếc tàu chở theo khoảng 4.000 du khách, và một lần thì nhiều khi cao điểm có thể lên tới 5-7 chiếc, thì mọi người nhân thử rồi. Thì cái số lượng người mà đến Santorini như vậy rất là đông. Còn một cái điều mà Vinh thấy rất là hay là Vinh thắc mắc tại sao lại có những cái con đường nhỏ nhưng mà nó nằm ở một cái dốc như này, là cái kiểu đặc trưng của Santorini. Thì Vinh hiểu được là hồi xưa nơi đây khi mà người dân họ sống á, họ sợ cướp biển, cho nên là họ mới xây nhà theo cái kiểu rất là nhiều những cái con đường vách núi rồi ngõ ngách treo leo để tránh cướp biển, để cho họ một cái sự an toàn. Thì cướp biển khi đi vào thì cái hình hiểm trở như vậy thì cũng ngăn ngừa được cướp biển rất là nhiều. Cho nên là ngày hôm nay, hồi xưa thì ngăn ngừa cướp biển, nhưng bây giờ người ta nói là ngăn ngừa tourist bởi vì khó đi quá. So với bên Tây. Địa điểm tiếp theo mà Vinh muốn giới thiệu đến mọi người là bãi biển Red Beach. Có 3 bãi biển nổi tiếng nhất ở Santorini là Red Beach, White Beach và Black Beach. Ở đây là mình thấy những cái vách núi đá và cả những cái hòn đá dưới kia cũng đều là màu đỏ. Đây là do hình thành từ miệng núi lửa, thì sẽ có 3 loại màu sắc cho đá của vùng Santorini ha. Đỏ, đen, trắng. Mà ở ngoài đẹp quá mọi người ơi. Chắc nước ở đây ấm nè, có nắng ấm thành ra mình thấy mọi người tắm biển nhiều quá. Vinh sẽ phải leo qua bên kia để chụp hình, để mình thấy đẹp quá phía bên kia.
Thực sự là trong đời của Vinh chưa bao giờ thấy bãi biển nào màu đỏ hết. Bây giờ Vinh đã tận mắt được nhìn thấy rồi. Rất là tuyệt vời, công nhận. Rồi bây giờ Vinh sẽ nhặt một cục đá màu đỏ làm lưu niệm. Và mọi người ơi, cát ở đây cũng màu đỏ luôn. Lạ hả? Biển đen thì Vinh thấy rồi, Vinh thấy biển đen ở bên Iceland. Còn biển đỏ là lần đầu tiên mới thấy. Wow. Vinh ra thử coi nước có ấm không, mà nước lạnh như nước đá vậy. Mà người ta vẫn tắm hay đi. Wow. Đây mọi người thấy đá đủ màu hết. Ngoài màu đỏ mình thấy đá xám, đá đen. Đây Vinh lựa ra nè, màu là đã không? Đẹp ơi là đẹp luôn. Cái này là mình thấy hay ha, tại vì nó hình thành từ những cái vụ đốt lửa đó. Đẹp quá. Wow. Vinh có nguyên bộ sưu tập đá màu của Vinh đây. Dễ thương dễ sợ. Rồi bây giờ mình đi qua chỗ khác. Mọi người thấy rồi ha, tại vì bà cũng không có muốn quay nhiều quá để dành sự riêng tư cho người khách người ta ở đây, người ta relax. Rồi ở tại đây Vinh thấy cũng tụ tập rất là nhiều du thuyền, mọi người tới đây tắm biển kìa, nhiều lắm luôn, hơn chục chiếc du thuyền. Và có cả phương tiện vận chuyển nữa, nếu các bạn muốn đi qua những cái bãi biển khác mình có thể lấy tàu đi, tàu công cộng. Giờ chúng ta đã đến được Black Beach. Quả thật là Santorini là hấp dẫn hơn Vinh tưởng rất là nhiều. Giờ Vinh biết tới Santorini là những cái cảnh nhà trắng và những cái chóp màu xanh nổi tiếng ha, nhưng không ngờ tới đây rồi mình mới thấy có rất là nhiều hoạt động. Hồi nãy mình xem biển đỏ, rồi giờ mình xem biển đen. Hồi nãy phía bên biển đỏ mình có đá màu đỏ đa số, không có cát, nhưng mà phía bên này thì biển đen thì cát màu đen luôn. Và khi mà màu đen vậy thì dưới ánh nắng mặt trời thì rất là nóng, cho nên mọi người tới đây thì nhớ là mang dép vô nha, bởi vì màu đen giữ nhiệt lại. Chỗ này mình tắm biển nha. Mình thấy là có già trẻ lớn bé con nít tới đây tắm biển được. Lần này đi không chuẩn bị hết trơn, không có nghĩ là tới Santorini là đi tắm biển, và lần này đã có kinh nghiệm rồi. Đó, cho nên rất là nhiều hoạt động ở đây mọi người tới ha. Nãy giờ thì Vinh đi tham quan ngôi làng Thira, là ngôi làng trung tâm của Santorini. So với Ia thì Vinh thấy ở đây nhiều cửa hàng hơn, bán nhiều đa dạng hơn, và đặc biệt là đồ ăn cũng thấy nhiều hơn. Bên làng Ia thì đa số là chọn lọc và rất là kiểu sang chảnh. Bên này thì có vẻ casual, gần gũi và phổ thông hơn, tấp nập hơn. Nhưng mà nếu mà hỏi cá nhân của Vinh thích làng nào hơn thì cả hai làng Vinh đều thấy vui, đều thấy rất là hay, có nhiều cái điểm hay. Nhưng mà thích thì chắc là Vinh thích bên Ia hơn, vì đó cảnh đẹp hơn và cái cách mà họ trang trí từng cái cửa hàng cũng đẹp hơn. Nhưng mà nếu mà Vinh ăn nha, nếu mà đi ăn uống thì Vinh sẽ chạy qua khu này, bởi Vinh thấy nhiều ăn hơn. Có đồ ăn châu Á, nãy nhìn đồ Tàu, đồ Hàn Quốc, đồ Nhật thì Vinh thấy thèm quá. Còn bên khu Ia thì hầu như không có, chỉ có sushi thôi, rồi xong rồi là đồ Tây nhiều hơn. Và giá của khu làng bên Thira này thì cũng phải chăng hơn bên khu Ia. Khách sạn cũng rẻ hơn, đồ lưu niệm thì mọi người mua ở đây cũng rẻ hơn. Good morning. Mình đã có một giấc ngủ đã đời, xong bây giờ thức dậy rồi mình ăn sáng bên cạnh một cái view rất là đẹp của Santorini. Đúng là đẹp như trong huyền thoại nha. Biển ở đây sóng rất là êm. Nhìn xuống phía dưới kia có du thuyền nữa.
Cái căn phòng của bên đặt ngày hôm nay thì có luôn phần ăn sáng. Cái vậy rất là đặc trưng của Santorini. Mình có rượu complimentary và khách sạn tặng cho mình uống một chai rượu. Okay. TV ha, có menu đầy đủ. Okay. Cái hồ bơi thì nó sẽ ôm theo cái phòng luôn. Phòng này rất là rộng rãi. Mình book cái đầy giá khoảng 1.600 cho cái mùa này. Giá ở khách sạn ở Santorini thì các bạn nhớ theo dõi, bởi vì nó sẽ lên xuống tùy theo cái thời điểm. Có lúc mình sẽ book được rẻ, nhưng mùa cao điểm mình book nó sẽ lên 2-3 lần, mắc hơn rất là nhiều. Đủ. Sau đây qua đây là mình có bàn làm việc. Đây, một cái gian phòng nữa phía bên này. Vali của mình đây. Okay. Này giống như là chơi trò trốn tìm. Nhìn một hồi, tại vì trắng tinh, nhìn một hồi mới ra, mở cái này ra là mình có nguyên cái mini bar phía bên này.